Chào các bạn, trong chế độ sử dụng của Gbits thì sẽ có hai chế độ chính, một là chế độ Studio và hai là chế độ tạo nhanh. Chế độ Studio cho phép bạn tạo ra 3 video, 3 loại video khác nhau gồm có tin tức, video kể chuyện và video giải thích. Chế độ tạo nhanh cho phép các bạn tạo hàng loạt video theo một trong 3 cách trên, và khi các bạn tạo thì nó sẽ tạo ra một lần có thể tạo được 5 video một lúc. Dành cho các bạn muốn sử dụng tạo hàng loạt, tạo nhiều video thì trong cái hướng dẫn này mình sẽ đi qua hướng dẫn cụ thể cho các bạn trong từng cái cách tạo cũng như là cách cấu hình giúp viết một cách tốt nhất. Thì chúng ta phân biệt cái video dạng tin tức thì nó sẽ thiên về trình bày những cái bài tin tức, bài báo thành video. Còn kể chuyện thì nó sẽ thiên về kể những cái câu chuyện ngắn, chuyện ngụ ngôn dành cho con nít hoặc là dành cho các bạn xây kênh, cho kids. Tiếp tới là những cái video giải thích thì thiên về giải thích một cái sự kiện, một cái sự vật nào đó. Thì cái kịch bản nó được xây dựng phù hợp cho cái video loại giải thích này. Để sử dụng thì mình sẽ demo cái tính năng cơ bản nhất là làm những cái short clip về tin tức cho các bạn. Thì để thực hiện các bạn sẽ bấm vào cái menu Studio, nó sẽ được cấu hình sẵn để chuyên trị cho cái loại tin tức. Thì các bạn muốn làm video về tin tức thì rất là dễ, các bạn bấm vào một cái trang web. Ví dụ như mình muốn chuyển đổi bài viết này thành một cái video tin tức thì mình sẽ copy cái đường dẫn và mình sẽ bỏ vào cái mục import ở đây. Sau đó các bạn sẽ chọn cái import URL. Chúng ta có thể import từ file hoặc là import từ URL. Nếu mà làm về tin tức thì các bạn sẽ thực hiện import về URL là dễ nhất. Khi các bạn bấm import thì các bạn sẽ nhìn thấy là cái nội dung bài sẽ hiện ra ở đây. Và trong cái bài này nếu có hình ảnh thì nó sẽ được chuyển vào cái phần media ở đây. Các bạn có thể nhìn thấy cái phần media, các bạn có thể bấm để hiệu chỉnh, xóa cái media đi, hoặc là các bạn có thể tìm thêm các media. Ví dụ như các bạn có thể tìm media cho cái bài đó. Ví dụ như là RAM này, đống hấu, các bạn có thể thêm vào. Ví dụ như là RAM chip, các bạn có thể thêm vào trong cái video của mình. Đó, ví dụ như mình sẽ chọn một số cái để thêm vào video. Các bạn có thể không cần thêm cũng được, hoặc là thêm vào thì làm cho cái video nó phong phú và đẹp hơn. Sau khi xong thì các bạn sẽ đóng lại, các bạn sẽ nhìn thấy là media có 7 cái ở đây. Tiếp tới thì các bạn sẽ nhìn qua cái phần cấu hình. Thì các bạn có thể cấu hình chung cho tất cả các cái video clip được tạo bởi Zip viết bằng cái công cụ cấu hình ở bên đây. Các bạn có thể cấu hình chiều dài của video, giọng đọc. Các bạn có thể bấm vào và xem những cái giọng phù hợp. Thì hệ thống của Jupyter có hỗ trợ tất cả các ngôn ngữ, ví dụ như tiếng Việt, tiếng Anh, các ngôn ngữ tiếng Pháp các bạn có thể chọn được. Sau đó thì các bạn chọn cái giọng phù hợp với cái ngôn ngữ đó. Thậm chí các bạn có thể import cái giọng riêng của các bạn có thể tạo ra bằng việc là upload cái file MP3 chứa giọng của các bạn. Upload lên thì hệ thống cũng sẽ tạo ra cái giọng riêng cho các bạn. Ví dụ đây là một cái giọng mà mình đã tạo thì mình có thể bấm vào đây để sử dụng cái giọng đó. Tiếp tới là phần cấu hình chi tiết hơn về hiệu ứng. Phong cách của video cũng như là vị trí của nó các bạn có thể cấu hình trong đây. Ví dụ như mình có thể chọn hiệu ứng nào mà mình muốn thì các bạn có thể nhìn thấy hiệu ứng. Sau đó các bạn đồng ý thì các bạn bấm nút Apply ở đây. Tiếp tới là cái watermark và cái frame ending thì các bạn có thể ẩn hiện cũng như là cấu hình nó. Sau khi xong thì các bạn bấm vào Save Config. Và tiếp tới thì các bạn sẽ bấm vào nút tạo ra storyboard. Thì hệ thống sẽ tự động phân tích cái bài viết của các bạn để chuyển đổi cái bài viết đó thành cái nội dung trên cái video, thì nó sẽ cắt cái bài viết thành từng cái phân cảnh. Ở đây các bạn sẽ thấy là nó cắt bài viết thành từng cái phân cảnh, thì trong mỗi cái phân cảnh các bạn có thể hiệu chỉnh được tất cả mọi thứ. Ví dụ như các bạn có thể hiệu chỉnh cái hình. Ví dụ cái hình này bạn không thích, bạn có thể chọn cái hình khác phù hợp cái phân cảnh đó hơn cái bố cục của cái không gian này. Các bạn có thể chọn cái bố cục ở trong cái menu ở đây. Các bạn có thể chọn, có rất là nhiều bố cục. Ngoài bố cục thì các bạn còn có thể chọn cái family ở đây. Nó có rất là nhiều cái family để các bạn chọn. Hệ thống thì nó sẽ tự động sắp xếp cho các bạn rồi, nhưng mà nếu các bạn không thích cách hệ thống sắp xếp thì các bạn có thể chỉnh lại. Thì sau khi các bạn hiệu chỉnh cái bố cục,
hiệu chỉnh cái hình, hiệu chỉnh cái nội dung, thì các bạn cũng có thể hiệu chỉnh lại cái voice phù hợp. Ở đây các bạn có thể hiệu chỉnh lại. Nếu các bạn hiệu chỉnh xong và cảm thấy ưng ý thì chúng ta sẽ bấm vào cái nút Render Audio and Video ở đây. Rồi thì khi mà các bạn render thì các bạn có thể đặt lại tên của cái project và cái nội dung giới thiệu của project, và các bạn chọn cái chất lượng render. Thì ở đây có 3 chất lượng render: chất lượng basic, chất lượng HD và chất lượng Full HD. Chất lượng càng cao thì chi phí càng nhiều và thời gian render càng lâu. Thì mình sẽ demo cho các bạn. Mình sẽ chọn chất lượng là Full HD đi, rồi mình sẽ bấm nút render. Khi hệ thống render thì nó sẽ chạy thẳng ở trên server. Các bạn không cần phải mở máy, cũng không cần phải xem cái màn hình này. Các bạn có thể tiếp tục làm việc trong những project khác. Mình sẽ tiếp tục bằng việc là một hướng dẫn khác về cái clip liên quan tới storytelling, hay là nói chung là nó thiên về kể chuyện dành cho con nít, hoặc là dành cho những bạn mà làm những cái short, hoặc là những cái TikTok thiên về kể chuyện. Thì các bạn sẽ bấm vào nút để mà mở cái story, mở cái studio thiên về kể chuyện. Thì các bạn có thể chọn một câu chuyện nào đó. Ví dụ như đây mình có viết một câu chuyện về con kiến và con ve. Thì mình sẽ copy cái nội dung câu chuyện vào và mình sẽ dán vào cái phần nội dung ở đây. Sau đó thì mình sẽ cấu hình như cũ. Nếu mình không thay đổi thì mình cấu hình như cũ. Ở trong lần này thì mình sẽ không có chọn media, và khi mình bấm vào nút storyboard thì hệ thống sẽ hỏi là bạn có muốn sử dụng AI để tạo ra hình ảnh cho câu chuyện đó không? Các bạn có thể chọn có hoặc có thể chọn không. Trong trường hợp các bạn chọn có thì các bạn có thể chọn cái phong cách của cái ảnh mà AI sẽ tạo ra. Ví dụ như mình có thể chọn cái hình ảnh, cái phong cách này đi. Ví dụ mình chọn, các bạn có thể chọn phong cách tùy thích ha. Sau đó thì các bạn bấm nút lưu vào tiếp theo. Thì khi đó hệ thống sẽ tiến hành tạo cái story, và căn cứ vào cái storyboard đó nó sẽ tạo hình ảnh phù hợp với storyboard. Ví dụ như storyboard của bạn có 10 cái khung cảnh thì nó sẽ tạo ra 10 cái hình đúng với cái storyboard đó. Và cái quá trình tạo ảnh này thì nó sẽ tùy thuộc vào cái storyboard của các bạn. Ví dụ như storyboard càng nhiều cái cảnh thì cái thời gian tạo ảnh nó sẽ càng lâu. Trung bình thì mình thấy là để tạo khoảng 10 cái thì đâu đó nó sẽ khoảng chừng tốn hết 30 giây để tạo ra. Thì chúng ta sẽ chờ một chút để cho nó tạo xong rồi chúng ta sẽ coi cái story đó ha. Rồi thì các bạn thấy sau khi mà cái story đã được tạo xong thì các bạn nhìn thấy là cái hình ảnh nó rất là phù hợp với cái câu chuyện mà các bạn muốn tạo. Các bạn thấy đây là cái phong cách hình ảnh tạo thật. Và khi mà nó tạo xong thì cũng như cũ, các bạn có thể tiến hành xem xét và hiệu chỉnh lại cái nội dung mà các bạn mong muốn. Ở trong chế độ tạo story này thì đa phần các cấu hình của nó thường không có hiển thị các hiệu ứng animation phức tạp, mà thay vào đó nó sẽ thiên về việc hiển thị hình ảnh tĩnh kèm theo cái phần subtitle chi tiết cho người xem có thể dễ dàng theo dõi hơn. Các bạn hoàn toàn có thể tự mình cấu hình lại mọi thứ. Nếu muốn, ví dụ như các bạn không muốn cái subtitle nó chạy theo kiểu mặc định đó, các bạn muốn nó chạy theo một kiểu khác ấn tượng hơn á, thì các bạn có thể tùy chỉnh lại cái subtitle ở ngay tại đây. Ví dụ như mình có thể cấu hình lại để cái subtitle nó có thể chạy theo một kiểu hoàn toàn khác. Ví dụ như vậy thì các bạn có thể quan sát và xem thử nhé. Và sau khi các bạn cảm thấy thực sự ưng ý với kết quả rồi thì các bạn có thể nhấn vào nút render để hệ thống tiến hành quá trình kết xuất hình ảnh. Trong trường hợp cụ thể này thì mình sẽ chọn chế độ render với chất lượng thấp nhất đi cho nó diễn ra nhanh chóng thôi, và mình sẽ bấm chọn render ngay. Thì cái quá trình render này nó sẽ bắt đầu tiến hành diễn ra một cách tự động. Bây giờ mình sẽ tiếp tục thực hiện một cái đoạn hướng dẫn khác cho các bạn về trường hợp thứ ba. Đó là khi các bạn muốn giải thích rõ ràng về một sự việc hay một cái vấn đề nào đó, và muốn người xem thực sự tập trung vào cái nội dung cốt lõi mà các bạn đang giải thích. Thì lúc này các bạn sẽ bấm vào cái tính năng gọi là giải thích. Ví dụ cụ thể như mình đang có một cái nội dung giải thích về vòng tuần hoàn của nước tự nhiên đi, thì mình sẽ thực hiện copy toàn bộ cái nội dung giải thích về vòng tuần hoàn của nước này vào. Sau đó thì mình sẽ dán trực tiếp vào ô trống ở đây. Thì đối với cái trường hợp giải thích chuyên sâu này thì mình có một lời khuyên chân thành cho các bạn là khi các bạn tạo storyboard, các bạn nên chủ động bỏ tính năng không cần dùng đến công nghệ AI để tạo hình ảnh tự động nữa.
các bạn sẽ bấm Save và Next. Thì khi này cái hiệu ứng nó sinh ra thì nó sẽ đẹp hơn và nó sẽ thể hiện tập trung vào cái nội dung mà các bạn giải thích hơn, giúp cho người đọc tận hưởng cái nội dung của các bạn giải thích. Ví dụ như các bạn nhìn thấy cái hiệu ứng nó sinh ra này, hiệu ứng nó sinh ra sẽ tập trung vào cái hiệu ứng mà các bạn muốn. Thì các bạn có thể chọn cái hiệu ứng mà các bạn mong muốn trong danh sách hiệu ứng ở đây. Ví dụ như bạn thấy hiệu ứng nào mà các bạn thích thì các bạn chọn. Rồi, khi các bạn chọn ví dụ như hiệu ứng này thì nó sẽ tạo ra cái scene phù hợp và khi đó thì nội dung sẽ thể hiện rõ trên video, người xem sẽ dễ tập trung hơn. Với một số video mà các bạn thấy cấu trúc không phù hợp thì các bạn có thể đổi lại sao cho cảm thấy phù hợp là được. Các bạn có thể xem lướt qua, nếu muốn xem chi tiết thì các bạn bấm vào nút play ở đây để xem chi tiết chuyển động. Các bạn cũng có thể đổi nội dung của VoiceOver ở đây để điều chỉnh lại nội dung đọc của AI. Khi mà đọc rồi thì trong này mình điều chỉnh lại cho nó hợp tông. Sau khi mình điều chỉnh xong thì mình sẽ bấm render. Mình cũng sẽ chọn chất lượng thấp cho tốc độ render nhanh. Rồi thì quá trình render sẽ diễn ra trên server nên mình không cần quan tâm. Sau khi mình hướng dẫn cho các bạn 3 cái trong chế độ Studio thì khi các bạn đã nắm vững, các bạn có thể chuyển qua chế độ tạo nhanh. Tạo nhanh thì các bạn có thể thực hiện tạo hàng loạt bằng hai cách. Một là các bạn tạo bằng việc dán kịch bản vào. Các bạn có thể dán nhiều kịch bản. Ví dụ như các bạn dán kịch bản số 1, dán kịch bản số 2, các bạn dán nhiều kịch bản vào. Các bạn cũng có thể hẹn giờ để đăng cái video đó lên. Ví dụ như đây là đăng lên Facebook Reel này, đăng lên YouTube này, đăng lên TikTok này. Đó, các bạn có thể chọn. Thì những cái tài khoản này các bạn có thể bấm vào cái icon chỗ này thì các bạn tiến hành kết nối. Khi các bạn bấm vào thì nó sẽ mở ra cái trang kết nối. Nó sẽ kết nối giữa Zip Viết và những cái nền tảng mạng xã hội mà các bạn có tài khoản và sẽ đăng lên thông qua cái API chính quy của cái mạng xã hội đó. Rồi nếu các bạn không muốn đăng thì các bạn tắt nó đi thì nó sẽ không đăng được. Tương tự các bạn cứ tạo ra nhiều cái kịch bản. Sau đó các bạn sẽ bấm vào nút Gain thì nó sẽ gen cái số lượng video phù hợp với cái kịch bản mà các bạn mong muốn. Các bạn cứ bấm và thêm vào là được. Nếu các bạn không muốn thì các bạn sẽ xóa đi. Tương tự đối với kịch bản. Thì nếu các bạn làm về tin tức thì các bạn bấm vào cái nút biến bài viết thành video thì cũng tương tự, các bạn sẽ thêm nhiều cái video vào, thêm nhiều cái đường link của cái bài viết vào. Ví dụ như các bạn thêm vào các bạn sẽ thêm vào. Khi các bạn thêm vào, các bạn có thể tạo ra nhiều video cùng một lúc và thậm chí các bạn có thể hẹn giờ để đăng bài. Các bạn bấm vào nút Gain để nó tạo ra, ví dụ ở đây nó sẽ tạo ra 2 video cùng một lúc. Và khi mà tạo xong nó sẽ tự động đăng lên theo thời gian mà các bạn đã cấu hình ở đây luôn. Không cần phải quan tâm tới video nữa. Rồi chúng ta quay lại phần dự án thì các bạn thấy là nó đã game xong video. Cái file này có chất lượng cao nhất nên thời gian game hơi bị lâu ha. Thì mình sẽ demo cái này cho các bạn. Các bạn có thể bấm vào đây để xem hoặc là các bạn bấm vào icon MP4 này để tiến hành tải nó về. Hoặc là đây là tải hình thumbnail về, các bạn có thể bấm vào để tải hình. Đây là tải voice, đây là tải subtitle. Các bạn nếu đã kết nối với các nền tảng thì các bạn có thể bấm vào nút để đăng thẳng lên những kênh mà các bạn muốn. Ví dụ như mình sẽ demo đăng lên kênh YouTube cho các bạn ha. Nếu các bạn bấm vào thì nó sẽ tiến hành đăng trực tiếp lên cái short cho các bạn. Các bạn đăng xong thì có thể bấm vào nút view để xem. Thường thì video mới up sẽ phải chờ một chút để nó xử lý. Khi mà xong thì các bạn sẽ chờ đâu đó khoảng 5 phút để nó xử lý video của chúng ta. Chất lượng cũng tốt nên nó sẽ xử lý một chút rồi. Khi mà những cái video được đăng rồi thì các bạn sẽ thấy icon xem ở đây. Mình sẽ có thể bấm vào cho các bạn xem video này xong rồi. Các bạn thấy không? Nó sẽ hiện lên cho các bạn. Rồi, các bạn cũng có thể bấm, ví dụ như đây là Reel này, các bạn thấy nó sẽ hiện lên ngay lập tức cho các bạn khi các bạn xong. Thì cái công cụ này rất là hữu ích nếu các bạn thực hiện video một cách nhanh chóng và nó sẽ giúp cho các bạn tận dụng cái nền tảng giống như là Reel, giống như là SOC hoặc là TikTok để viral cái sản phẩm hay là cái website của các bạn. Hy vọng là qua clip này thì các bạn đã nắm rõ cách sử dụng công cụ rụt vít. Nếu các bạn cần thêm hướng dẫn hoặc là có thêm những ý tưởng khác thì các bạn hãy để lại comment dưới cái video clip này.
Mình sẽ xem và mình sẽ nâng cấp cái công cụ để đáp ứng thêm cái yêu cầu của các bạn. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong những clip hướng dẫn khác của mình.